lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên lời. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm phút giây còn mơ. Với sự quan tâm bậc trên đó là Thiên Chúa và tất cả mọi người.
giúp đỡ cho bản thân ấy trong buổi hôm nay, với sự có mặt của tất cả các quý vị trở về chúc vui cũng như kỷ niệm ngày cưới của bản thân ấy hôm nay, chúng ta lại nổ một tràng pháo tay tất trong tháng để chúc mừng cho bản thân ấy. Vâng, quay lại những kỷ niệm đó trên sân khấu của nhà hàng Ngọc Thơ này, chúng tôi thấy là những chiếc bánh ngọt ngào, nhưng thực sự là chiếc bánh quay lại 30 năm thì với sự chứng kiến của tất cả các quý vị ngày xưa cách đây 30 năm thì với sự chứng kiến của tất cả các cộng đồng bản cô dì chú bác, nhưng hôm nay quay lại 30 năm về sau thì với sự chứng kiến của tất cả các quan khách đã trở về với nhà hàng Ngọc Thơ này, sự chứng kiến đó chúng tôi xin trân trọng kính mời ông bà thân mến sẽ tiến đến những chiếc bánh ngọt ngào của mình 30 năm. Thank you.
chúng tôi thấy rất nhiều những đóa hoa tươi thắm để chúc mừng cho ông bà và chúc ông bà sống đông viên mãn trong bữa tiệc mừng buổi tối hôm nay, và với sự quan tâm của tất cả các quý vị, vâng, trở về chúc vui. Trong bữa tiệc mừng buổi tối hôm nay cũng đã đến kỷ niệm 3 năm ngày cưới này, chúng tôi xin trân trọng kính mời mẹ đẻ thân sinh ra bà bến hôm nay trở về chúc vui cùng với hai con, quay lại ký ức 3 năm gần về trước. Xin kính mời bà mẹ sẽ có bó hoa tươi thắm nên để chúc mừng cho hai con cũng như sự sự kiện của tất cả các quý vị trở về chúc vui trong bữa tiệc mừng buổi tối hôm nay. Xin kính mời sẽ tiến lên sân khấu để có những bó hoa tươi thắm để chúc mừng cho hai em cũng như anh chị trong lễ kỷ niệm 30 năm. Xin trân trọng kính mời. Xin được kính mời tất cả các anh chị em. Vâng, chúng tôi thấy là bức tranh rất là hoàn toàn ý nghĩa. Để giờ đây chúng con lại lao vào công lao sinh thành dưỡng dục của bố mẹ thật lớn nhau.
9 tháng 10 ngày mang mặt để bao lần lượt các anh chị của con vào đời để lượt con được sinh ra đời. Đến giờ phút này chứng kiến kỷ niệm 30 năm ngày cưới, rất vui vì có cả thế hệ thứ ba là hai cô cháu ngoại của bố mẹ, và niềm vui gần đây nhất là bố mẹ đón thêm con dâu, gia đình mình thêm người, niềm vui càng nhân lên. Chúng con cảm thấy thật may mắn khi là con của bố mẹ. 30 năm qua cũng như bao gia đình khác, gia đình mình cũng có những lúc vui vẻ, yêu thương, giận hờn hay cãi vã, nhưng vượt qua mọi thử thách, bố mẹ vẫn nắm chặt tay nhau, nuôi nấng các con thành người. Rồi đây trên hành trình cuộc đời, chúng con còn nhiều chông gai, mà chúng con đủ lớn nhưng chưa đủ khôn. Chúng con cần nắm vòng tay yêu thương của mẹ và ý chí sáng suốt của bố để giúp chúng con vượt qua những vấp ngã trong cuộc sống, và cầu chúc hiện tại và tương lai mẹ luôn mạnh khỏe để tiếp tục sát cánh với chúng con trong công cuộc thành người. Dây ngắn tình dài không nói hết được lòng chúng con đối với bố mẹ. Hy vọng gia đình mình trong tương lai được đón tiếp kỷ niệm 50 năm, 60 năm hay 90 năm kỷ niệm ngày cưới của bố mẹ nữa. Chúng con có bó hoa gửi tặng bố mẹ thay cho tất cả thành mong bố mẹ. Này ơi, đứng vào đi này ơi. Chúng cho thăm hoa xuống thắng ơi. Và các con ơi, cả nhà nhìn đây nhá. Đấy ơi, đứng vào thì sự nhiệt tình đó của các con chắc chắn là mà thằng bé rất là vui nào cả nhà như đây nào buổi đến kỷ niệm này với sự chứng kiến của tất cả các con khác. Vâng, xin mời các em cho một tràng vỗ tay chân thành cảm ơn. Vâng, xin chân thành cảm ơn các con rất nhiều cho buổi đến kỷ niệm của bố mẹ này với sự chứng kiến của tất cả các con khác. Vâng, về dự lễ kỷ niệm 30 ngày cưới này, chúng tôi xin trân trọng kính mời bà tham gia quả bà thằng bé. Vâng, đó là bà tham gia quả con trai của ông Thắng. Xin kính mời bà tham gia. Các bà tham gia có đóng hoa tươi thắm nhất để lên chúc mừng cho các bà thân mến trong buổi lễ kỷ niệm. Vâng, chúng tôi thấy các bà tham gia đang tiến lên sân khấu. Vâng, xin mời các bà đã cho một tràng pháo tay để chúc mừng. Vâng, xin chân thành cảm ơn. Chúc mừng ngày, chúng tôi xin trân trọng kính mời cô chú tỉnh là em của ông Thắng. Hôm nay ngày lễ kỷ niệm 30 năm, cô chú tỉnh cũng có bó hoa tươi thắm để lên chúc mừng cho anh chị trong lễ kỷ niệm này. Xin trân trọng kính mời cô chú tỉnh. Xin kính mời cô chú tỉnh có biết sân khấu ạ. Chúng tôi xin trân trọng kính mời cháu Thúy là con đứa đầu của bố mẹ Thắng. Hôm nay là
cảm xúc hơn. Nên thì hiệp bàn là ngày cưới này, chúng tôi xin trân trọng kính mời anh chị Dương và cặp mà giữ lý em Nội Dung có mong hoa tinh thắm đến chúc mừng. Chúng tôi xin trân trọng kính mời. Cảm ơn hai bạn. Vâng, để tiếp tục có những bông hoa chúc mừng, chúng tôi xin kính mời em Tuấn
trình xin trân trọng kính mời con. Trân trọng kính mời ông bà đã đến cũng có đôi lời cảm ơn tất cả các quý vị trước khi chúng ta cùng đi xem để chúc mừng cho bà đã đến. Chúng tôi xin kính mời. Thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình
mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Đôi